Trường cái thứ nhất xin được cảm ơn quý phụ huynh đã dành thời gian tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. Và thầy xin chia sẻ là những bậc cha mẹ thì việc quyết định chọn trường học cho con mình là rất quan trọng. Và ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ tập trung chia sẻ những lý do hấp dẫn để vì sao quý vị nên cân nhắc và lựa chọn trường quốc tế Nhật Bản và chương trình giảng dạy Cambridge, đặc biệt là chương trình IGCSE và A-Level. The advantage of the Cambridge curriculum are manifold, fostering student agency by enabling students to select their educational pathways. This is further enhanced by the dedicated and highly qualified subject specialists who impart knowledge and skills with passion. These academic pursuits are integrated into a comprehensive curriculum that extends beyond the classroom, encompassing a vibrant array of extracurricular activities. Chương trình học Cambridge mang lại nhiều lợi ích và lợi thế cho học sinh, mang đến cho các em sự tự chủ trong quyết định bằng cách cho phép các em lựa chọn lộ trình học tập phù hợp với bản thân. Các em cũng sẽ được hỗ trợ bởi các giáo viên, chuyên gia môn học tận tâm và có trình độ cao. Các thầy cô truyền đạt nhiều kiến thức và kỹ năng và đam mê học tập tới các em. Những nỗ lực học tập này sẽ được tích hợp một cách mượt mà vào chương trình giáo dục toàn diện, không chỉ nằm trong lớp học và còn bao gồm các hoạt động ngoại khóa chuyên ngành. Additionally, the school places a strong emphasis on career guidance, providing a well-thought-out program to assist students in making informed choices for their tertiary education, ensuring a holistic and fulfilling educational experience at JIS. Ngoài ra, Trường Quốc tế Nhật Bản cũng đặc biệt chú trọng tới các hoạt động hướng nghiệp, cung cấp chương trình được thiết kế kỹ lưỡng để hỗ trợ học sinh trong việc lựa chọn bậc giáo dục đại học một cách thông thái, đảm bảo trải nghiệm giáo dục toàn diện và đáng nhớ tại Trường Quốc tế Nhật Bản. Để có thể đạt được những giá trị về những năng lực và phẩm chất cốt lõi đó như thế nào qua phần trình bày của năm học sinh lớp C11. Trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu em Uyên Linh, Đức Huy, Đồng Mai Thùy, Nguyễn Minh Đăng và Phương Lan. Okay, so the first one is confidence. So confidence is very essential for an IGCSE or A-Level student because it can help students to overcome any challenges during the learning process. Sự tự tin là điều cần thiết đối với học sinh IGCSE và A-Level vì nó có thể giúp chúng con vượt qua nhiều thách thức trong quá trình học tập. So for confidence, I will divide this into two tasks. The first one is to be confident in knowledge, and the second one is to be confident in class on the learning process. Tôi sẽ chia sự tự tin thành hai hình thức. Thứ nhất là tự tin trong kiến thức và thứ hai là tự tin trong lớp học hoặc quá trình học tập của học sinh. For example, in order to get decent grades, everybody knows that students need to understand thoroughly the knowledge that they have learned in class, don't we? So the question here is, how can the students do to secure them to make them confidently walk into the exam room without nerves, not being in any situations like, oh, I forgot to revise this one, or I don't remember this formula. Ví dụ, để đạt điểm tốt, chúng ta đều biết rằng học sinh cần hiểu rõ kiến thức đã học trong lớp. Vậy câu hỏi ở đây là học sinh có thể làm gì để đảm bảo mình tự tin bước vào phòng thi mà không lo lắng, không gặp tình huống như ôi mình quên ôn bài này, ôi tôi không nhớ kiến thức này. To make sure that the students have good understanding of what they have learned and to stick them in mind, based on my own experience, I highly recommend doing flashcards to study the key terms or practicing the past few papers to get familiar with the exam form. Để đảm bảo học sinh hiểu tốt những kiến thức đã học và ghi nhớ chúng, dựa trên kinh nghiệm của chính mình, tôi rất khuyến khích sử dụng các thẻ ghi nhớ flashcard để học thuộc các thuật ngữ quan trọng hoặc làm các đề thi của các năm trước để làm quen với định dạng bài thi. With the help from our teachers, we can support the students a lot by marking the papers that the student did and giving them honest and useful feedback. Với sự giúp đỡ từ giáo viên, các thầy cô có thể hỗ trợ học sinh rất nhiều bằng cách chấm các bài làm của học sinh và đưa ra những góp ý trung thực và hữu ích. That's how students should be to be confident in knowledge. What about being confident in class? I know that many students are afraid of making mistakes or they are not brave enough or confident enough to ask questions. But the best time to make mistakes is when you learn. Otherwise, they will do so in the test, so there will be no turning back. Đó là cách học sinh nên làm để tự tin về kiến thức. Còn việc tự tin trong lớp học thì sao? Tôi biết rằng nhiều học sinh sẽ mắc lỗi hoặc không đủ dũng cảm hay tự tin để đặt câu hỏi. Nhưng thời điểm tốt nhất để mắc lỗi là khi đang học. Nếu không, học sinh sẽ mắc lỗi trong bài kiểm tra
sau đó sẽ không còn cơ hội để cổ vũ. So my honest tip for the students that they should feel free to ask questions whenever they are lost and don't be shy to ask the teachers or their friends to check their workings and learn anything from them that might be beneficial to the students. Vì vậy, lời khuyên chân thành của tôi là học sinh nên tự do đặt câu hỏi mỗi khi cảm thấy mình đang bị lạc hướng hoặc không hiểu gì, và đừng ngần ngại hỏi thầy cô giáo của mình hoặc nhờ bạn bè kiểm tra bài làm của mình và học theo cách chế điều gì. Xin cảm ơn. Third, I will start off with the question, what is responsibility? Responsibility consists of many different aspects, but for Cambridge learners, it's taking ownership of learning, setting your own target, and showing intellectual integrity. Tôi sẽ bắt đầu bằng câu hỏi, trách nhiệm là gì? Trách nhiệm bao gồm làm chủ việc học, đặt ra mục tiêu của riêng mình và thể hiện đạo đức của một người có tri thức. For how it has helped me, I've always set goals, in short to long term, for almost every single thing I do in my study journey. Và trách nhiệm đã giúp ích cho tôi như thế nào? Tôi luôn đặt ra các mục tiêu từ ngắn hạn đến dài hạn cho hầu hết mọi việc tôi làm trong hành trình học tập của mình. And I started to do this since the beginning of IGCSE, and I found out that by doing this, I can actually see where I'm at, whether I'm making any progress or am I staying at the same spot. And when I see that I'm making progress, see that I'm actually getting better or doing things better, it really motivates me to study and I study this until now. And to be honest, it really helps me. Tôi đã bắt đầu thói quen này kể từ khi bắt đầu chương trình học IGCSE và tôi nhận ra rằng tôi thực sự hiểu được mình đang ở đâu, liệu tôi có tiến bộ hay không hay tôi vẫn đang dậm chân tại chỗ. Và khi tôi thấy rằng mình đang thực sự tiến bộ hoặc đang làm một điều gì đó tốt hơn, điều đó thực sự thúc đẩy tôi trong việc học. Và tôi luôn ghi nhớ điều này cho đến bây giờ và duy trì tinh thần trách nhiệm thực sự giúp ích cho tôi. Another responsibility that I experience is to be honest and firm in the moral principles, which for Cambridge learners is intellectual integrity. For me, this is owning up your own mistakes and actually learning from it. Một trách nhiệm khác mà tôi đã trải qua là bạn cần trung thực và kiên định với những nguyên tắc đạo đức của mình, và theo Cambridge nó được gọi là đạo đức của một người có tri thức. Đối với tôi, đây là việc bạn thừa nhận sai lầm của mình và thực sự học hỏi từ nó. Throughout the IGCSE year, I made a lot of mistakes in every subject that I studied, and because of that, I found out that making mistakes is totally normal. Everybody makes it, and it's actually where I learned the most from. Tôi đã phát hiện ra rằng thừa nhận sai lầm của mình là điều hoàn toàn bình thường. Ai cũng mắc phải nó, và đó thực sự là khi mà bạn được học hỏi nhiều nhất từ những sai lầm. Taking responsibility means you need to be responsible for what you did. Whether it's a mistake or a proud achievement, it's what you've done and you should be accountable for it. Whether you're pleased or embarrassed, you're all experiences, and that's what I've went through to become who I am right now. Việc chịu trách nhiệm nghĩa là bạn cần phải chịu trách nhiệm về những gì mình đã làm, dù đó là sai lầm hay là một thành tích đáng tự hào. Đó là việc bạn đã làm và bạn phải chịu trách nhiệm về điều đó. Dù là bạn tự hào hay xấu hổ, đó đều là trách nhiệm của chính mình. Xin cảm ơn. So, good morning, parents. Xin chào các quý phụ huynh. On the screen, you can see an image of a mirror and an image of some test results. Và mọi người như mọi người có thể thấy trên màn hình, mọi người thấy hình ảnh của một tấm gương và các kết quả của bài kiểm tra. You may be thinking, what's the similarity between these two things, a mirror and a test result? Và mọi người có thể đang tự hỏi là liệu điểm chung giữa hai điều trên là gì? Well, as a lot of you may have guessed, they in a sense both reflect something. Và như mọi người có thể đoán được thì ở một nghĩa là đó thì hai vật thể này đều phản ánh một điều gì đó. A mirror reflects the image of what is in front of it, while an exam result reflects what you have done well and what you could have done better. Một tấm gương thì nó sẽ phản chiếu vật mà được đặt trước nó, còn kết quả của bài kiểm tra sẽ phản ánh năng lực học tập của người học và những điều mà họ cần cố gắng hơn trong phần kiểm tra tiếp theo. Being a reflective student means you constantly take time to really understand your results and your methods. Trở thành một sinh đức chuyên nghiệm suy ngẫm có nghĩa là bạn không ngừng dành thời gian để sự phân tích và hiểu rõ tất cả các phương pháp mà mình thực hiện.
From my observations in the past, for most students, naturally, when they receive their test results, they only look at the score, obviously, and the questions they got wrong, but that's where they all stop. Theo quan sát của tôi trước đây, đối với hầu hết học sinh, mỗi tự nhiên khi nhận được kết quả bài kiểm tra, họ nhìn vào điểm số, những câu mà họ làm sai, nhưng đến đó thì tất cả đều dừng lại. Being reflective means you take a little step further. Whenever I receive my test result, whether for a small unit test or for a mock exam, I try to write down all the questions I got wrong on a piece of paper or a spreadsheet. Suy ngẫm có nghĩa là bạn tiến thêm một bước nữa. Bất cứ khi nào tôi nhận được kết quả bài kiểm tra, dù là bài kiểm tra, là bài học nhỏ hay bài kiểm tra thi thử, tôi đều cố gắng viết ra tất cả các câu hỏi tôi làm sai trên một tờ giấy hoặc bảng kính. And after that, I write down the reasons I got the questions wrong and how I can get them right next time. Sau đó, tôi viết ra những lý do khiến tôi trả lời sai câu hỏi và cách khắc phục những lỗi đó. Taking just one or two steps further like this can really take you far in your IGCSE and A-Level exams, as you constantly identify your weaknesses and target them. Chỉ cần tiến thêm 1-2 bước như thế, và có thể giúp bạn tiến xa trong việc luyện tập cho kỳ thi vì bạn liên tục xác định điểm yếu của mình và nhắm vào việc cải thiện những điểm yếu này. Being reflective also means you have to constantly doubt your methods and process. Biết chiêm nghiệm cũng có nghĩa là bạn sẽ phải liên tục đặt ra sự nghi ngờ về phương pháp và quy trình của mình. This means that after any work, exam or extracurricular activity, you should look back and ask yourself what went well and what went wrong. Điều này có nghĩa là sau bất kỳ công việc, bài kiểm tra hoặc hoạt động ngoại khóa nào, bạn nên nhìn lại và tự hỏi bản thân, điều gì đã diễn ra tốt đẹp, điều gì đã diễn ra chưa như mình muốn. For me, after exams, I usually ask myself, how could I have revised better? Or after a student council organized event at school, we ask ourselves as a team, did we plan and execute the event well? Sau kỳ thi, tôi thường tự hỏi, làm cách nào để ôn tập tốt hơn? Hoặc sau một sự kiện do học sinh tổ chức ở trường, chúng tôi tự hỏi mình với tư cách là một đội nhóm, chúng ta đã lên kế hoạch và thực hiện sự kiện này tốt chưa? And that is how I constantly reflect on my results and methods. Again, taking just one or two steps further to look back on your journey can really take you far in your IGCSE and A-Level journey. Và đó là cách tôi liên tục suy ngẫm về kết quả và phương pháp của mình. Một lần nữa, chỉ cần tiến thêm 12 bước nữa để nhìn lại hành trình của mình, bạn có thể thực hiện tiến xa rất nhiều và trong các kỳ thi của tương lai. Thank you. Innovation is the process of creating new methods, ideas, products, etc. according to Google. Theo Google, đổi mới là quá trình sáng tạo ra phương pháp, ý tưởng và những sản phẩm mới. Throughout my secondary and high school years, I've learned to be very innovative and creative with my brain. Trong suốt những năm cấp 2 và cấp 3, tôi đã học cách trở nên rất đổi mới và sáng tạo trong quá trình học tập của mình. As you can see on the slide, our class is really there. I've been making a lot of illustrative posters for biology, chemistry, and other subjects throughout the years. Như bạn có thể thấy trên slide, tôi đã làm rất nhiều áp phích minh họa về môn sinh học, hóa học và các môn học khác. Although this idea originally comes from my love of drawing, labeling diagrams, and aesthetically displaying contents onto a piece of paper, I did this because of a never-ending desire to study and overcome challenges on my learning journey. Mặc dù ý tưởng này xuất phát từ niềm yêu thích vẽ, tạo sơ đồ tư duy và thể hiện nội dung trên giấy với tính thẩm mỹ cao hơn, tôi thực hiện điều này là vì đam mê học tập không ngừng nghỉ và vượt qua thử thách trên hành trình học tập của mình. You might not enjoy drawing or coloring stuff like me. You can also create many other mediums, for instance, presentations, which can help you in class to improve your understanding on a particular subject. Bạn có thể không thích vẽ hoặc tô màu như tôi, nhưng bạn cũng có thể áp dụng nhiều các phương tiện khác, ví dụ như thuyết trình, vì trên thực tế nó sẽ giúp bạn nâng cao hiểu biết về một chủ đề cụ thể. But innovation, to me, it's not just about creativity. That makes sense. Nhưng đổi mới đối với tôi không chỉ dừng lại ở sự sáng tạo. Hãy để tôi giải thích. When facing obstacles in life, many people tend to be afraid of standing up and finding ways to counterattack the worrisome problems. Instead, they try to find ways to put the problems a bit further away from them so that they can temporarily eliminate the worry, anxiety,
fears to feel safer in their comfort zone. Khi gặp trở ngại trong cuộc sống, nhiều người có xu hướng ngại đứng lên và tìm cách giải quyết vấn đề đáng lo ngại đó. Thay vào vậy, họ cố gắng tìm cách đẩy vấn đề ra xa hơn một chút để có thể tạm thời loại bỏ những lo lắng, bất an để cảm thấy an toàn hơn trong vùng an toàn của mình. The description above has amazingly described who I was in the past, always denying and telling myself that I just need to look at the knowledge and remember it. Những mô tả trên đã mô tả một cách chính xác về con người của tôi trong quá khứ, luôn phủ nhận và tự nhủ rằng mình chỉ cần nhìn vào kiến thức và ghi nhớ nó. But when reality hits, I realized that it's time to change. Challenges could not be overcome with old mindset, old method, old behavior and old attitude. And that is where innovation comes. Nhưng khi thực tế ập đến, tôi nhận ra đã đến lúc phải thay đổi. Tư duy cũ, phương pháp cũ và hành vi cũ không thể giúp tôi vượt qua được thách thức. Đó là khi sự đổi mới đến. I tried a lot of method of study. I made lots of content for myself to learn better. I teach my friends, my sisters, and also explain to my parents about what I learned at school. Tôi đã thử rất nhiều phương pháp học. Tôi tự làm rất nhiều nội dung để bản thân học tốt hơn. Tôi dạy lại chị em bạn bè và còn giải thích cho bố mẹ những gì tôi đã học ở trường. I think that may have led to the fact that I've achieved great results in IGCSE recently. And I realized that as we become more motivated, automatically, confidence, engagement, responsibility, and especially joy will come. Điều đó có thể đã dẫn đến việc tôi đã đạt được kết quả tốt trong kỳ thi IGCSE gần đây. Và tôi nhận ra rằng khi chúng ta trở nên đổi mới hơn, chủ động hơn, sự tự tin, gắn kết, tinh thần trách nhiệm và đặc biệt là niềm vui sẽ đến với mình. Thank you. Cảm ơn mọi người. I have been studying the Cambridge International programs for roughly 5 years now. Tôi đã học chương trình quốc tế Cambridge được khoảng 5 năm. During my not long yet isn't short journey, I've realized the importance of being engaged in learning. Trong hành trình không dài nhưng cũng không ngắn của mình, tôi đã nhận ra tầm quan trọng của tinh thần đam mê học hỏi. My favorite subject is biology. Although I find it spectacular, sometimes the contents itself are too wrapped up to focus on the syllabus, that I find myself always questioning what happens after. Môn học yêu thích của tôi là sinh học. Cá nhân tôi thấy đây là một môn học hết sức thú vị, nhưng đôi khi nội dung lại quá gói gọn để tập trung vào giáo trình, khiến tôi luôn đặt câu hỏi về những kiến thức sâu hơn. Bởi vậy, tôi luôn cố gắng đặt nhiều câu hỏi và tự mình tra cứu thêm. I always try to ask as many questions as I want and research more on my own. As I study A-Level in my school, we are given self-learning lessons that students are freely used to finish tasks that they want. Khi tôi học chương trình A-Level ở trường, chúng tôi được cung cấp các tiết tự học mà học sinh có thể tự do sử dụng để hoàn thành các bài tập. I find it extremely useful since if I'm looking at extra information and have any inquiries, I can at once discuss with the teacher. Tôi thấy nó cực kỳ hữu ích vì nếu tôi đang tra cứu thông tin và có bất kỳ thắc mắc nào, tôi có thể trao đổi ngay với giáo viên. Whenever I have free time, I go on YouTube and watch scientific videos. Bất kỳ khi nào tôi có thời gian rảnh, tôi đều lên YouTube và các video khoa học để xem. I want to be able to imagine things, which is fundamental if you learn science and mathematics related subjects. Tôi muốn mình có thể tưởng tượng ra mọi thứ. Điều đó là rất hữu ích nếu bạn muốn học các môn liên quan đến khoa học và toán học. The things I watch and read don't even have to directly relate to what is taught in class, since I know these extra facts will come back one day during my learning journey. Những thứ tôi xem và đọc thậm chí không nhất thiết phải liên quan trực tiếp đến những gì được dạy trong lớp, vì tôi biết một ngày nào đó, những kiến thức bổ sung này sẽ trở nên cần thiết trong hành trình học tập của tôi. Being engaged in class doesn't mean answering questions when asked to. It is also the willingness to know more about things that you're enthusiastic about, to be a better learner and build beneficial habits. Đam mê học tập không có nghĩa là trả lời các câu hỏi khi được yêu cầu, mà còn là sự sẵn sàng tìm hiểu thêm về những điều bạn đam mê để trở thành một học sinh tốt hơn và xây dựng những thói quen có ích. Always keep a positive mindset. Work patiently through problems, so that only then you have the ability to ace all your goals. Hãy luôn giữ suy nghĩ tích cực, kiên nhẫn giải quyết vấn đề. Chỉ khi đó bạn mới có khả năng đạt được mục tiêu của mình.
As you see here, Cambridge Math is an international qualification that assesses students' knowledge and skills in a range of mathematical topics. The syllabus covers a broad spectrum of maths, including numbers, algebra, geometry, statistics, and probability. This indeed is a valuable qualification for students who are interested in pursuing further studies in math, science, engineering, and technology. Như quý vị có thể thấy ở đây thì môn học toán học của Cambridge là một chứng chỉ được công nhận quốc tế nhằm đánh giá cao kiến thức lĩnh hội được của học sinh và kỹ năng của các em trong chủ đề toán học ở nhiều lĩnh vực như là môn số học, đại số, hình học, thống kê hay là xác suất. Và đây là những chứng chỉ có giá trị dành cho những học sinh muốn theo đuổi sâu hơn, nghiên cứu sâu hơn về các môn, các lĩnh vực như toán học, khoa học, kỹ thuật hoặc công nghệ. IGCSE and A-Level Cambridge Mathematics is taught from a variety of perspectives, where us students are encouraged to develop a deep understanding of mathematical concepts through realistic stories from these yoga's life experiences, rather than simply memorizing formulas and procedures. We are given the opportunities to apply our mathematical knowledge to solve real-world problems such as business-related issues. In the classroom, we are also encouraged to communicate our mathematical thinking clearly and concisely to ensure all creative ideas are contributed for a more effective learning environment. Môn toán Cambridge được giảng dạy từ nhiều góc độ khác nhau, trong đó học sinh được khuyến khích phát triển sự hiểu biết sâu sắc về các khái niệm toán học thay vì chỉ ghi nhớ các công thức và quy trình, nhờ có các phương pháp giảng dạy của môn UNES và học sinh có cơ hội được áp dụng các kiến thức toán học của mình để giải quyết các vấn đề trong thế giới thực. Và trong lớp học thì học sinh sẽ được khuyến khích để truyền đạt tư duy toán học của mình một cách rõ ràng và chính xác. IGCSE and A-Level are indeed two challenging but rewarding qualifications that can open a world of opportunities for our students. While the material may seem daunting at first, most of my students do say, "Oh, math" initially, but now they are telling, "Oh, wow, math." There are several effective learning methods that we use at JIS that can help students achieve success in this course. At JIS, Ở môn IGCSE và A-Level môn toán thì đây là hai chứng chỉ rất là khó nhưng mà sẽ rất bổ ích và có thể mang đến rất nhiều cơ hội cho các bạn học sinh. Và mặc dù ban đầu tài liệu môn học toán thì có thể khó khăn, nhưng với một phương pháp học tập hiệu quả và phù hợp thì các bạn học sinh sẽ đạt được thành công trong khóa học này. At JIS, a variety of teaching and learning methods are used to deliver lessons, including schools' iPads, our own devices, Cambridge course books, past year papers, direct instruction, guided practice where students work through problems with the help of a teacher, group work where we work together to solve problems and share ideas, and mathematics online apps are used to enhance the teaching of math, such as Desmo, GeoGebra, MyIMaths, and other online resources on the PowerPoint. At JIS, in my batch, we had 2 math class, and in my math class, every single student obtained A or A star in IGCSE May-June series 2023. We had 100% passes, and 97% who took the IGCSE math exam achieved a grade of C or higher. Ở trường quốc tế Nhật Bản, nhiều phương pháp dạy và học khác nhau được sử dụng để giảng dạy các bài học trong môn toán, bao gồm cả việc hướng dẫn trực tiếp và thực hành có hướng dẫn. Trong đó thì các học sinh sẽ giải quyết các bài tập với sự hỗ trợ của giáo viên, cũng như là phương pháp làm việc nhóm, và học sinh sẽ cùng nhau giải quyết và giúp đỡ nhau giải quyết bài tập và chia sẻ ý tưởng về công nghệ được sử dụng trong môn toán. Và có những phần mềm và sẽ được sử dụng như là Demos, GeoGebra và MyIMaths và các tài nguyên trực tuyến khác ở trên slide trình chiếu. Và tại trường quốc tế Nhật Bản, trong khóa học của các em học sinh thì các em có 2 lớp toán, và trong mỗi lớp thì các bạn học sinh đều đạt điểm từ A đến A sao trong kỳ thi IGCSE tháng 5 và tháng 6 năm 2023 vừa rồi. Và có 100% học sinh qua môn và 97% học sinh tham dự kỳ thi IGCSE môn toán đạt thành tích
A đến A sao tới điểm C trở lên. As I said earlier, IGCSE and A-Level maths are highly respected qualification. For example, a good grade in A-Level math can help a student gain admission to top universities in the world, while a strong foundation in math can be essential for a career in a number of fields, especially engineering, finance and computer science. So don't worry more, JIS is the best school for your child. Enroll them. Và như quý vị có thể biết rằng môn toán IGCSE và A-Level là những bằng cấp chứng chỉ được đánh giá rất cao ở các trường đại học và sẽ mang đến rất nhiều cơ hội cho các bạn học sinh khi ứng tuyển vào các trường đại học. Ví dụ điểm cao môn toán A-Level sẽ giúp các bạn học sinh được nhận vào những trường đại học top đầu, và nền tảng kiến thức vững chắc về môn toán sẽ rất cần thiết cho sự nghiệp của các bạn học sinh trong sau này. Nếu như các bạn theo học những ngành như là khối ngành kỹ thuật, tài chính và khoa học máy tính. Vì vậy nên là quý phụ huynh đừng lo lắng và có thể là sẽ yên tâm gửi con học môn toán tại trường Quốc Nhật Bản. Good morning, everyone. Thanks for coming today. Nice to see you. I'll start by talking about Cambridge IGCSE Global Perspectives. It's an academic subject designed to help students develop a deeper understanding of the world's societies, economies, and the environment. The course aims to provide students with the skills and knowledge needed to analyse global issues, think critically, and make informed decisions. The curriculum covers a range of topics, including globalization, sustainability, human rights, and climate change. The students are encouraged to develop a global perspective and to consider the impact global issues on local communities. So the course is assessed through a written exam at the end of the year, and then also 2 coursework components, which involves researching and presenting a global issue as a team project, as you can see an example of that here, and also an individual report, which is a 2,000-word essay of the student's own research. Thưa quý vị phụ huynh, cô Joy và bạn student học sinh Hot sẽ trình bày về môn viễn cảnh toàn cầu, và cô xin được trình bày rằng môn học Cambridge viễn cảnh toàn cầu là môn học được thiết kế để giúp các bạn học sinh phát triển sự hiểu biết sâu sắc hơn về chủ đề xã hội, kinh tế, môi trường của thế giới. Môn học sẽ giúp cung cấp cho các bạn học sinh những kỹ năng và kiến thức cần thiết để phân tích các vấn đề toàn cầu, cũng như đưa ra tư duy phản biện và quyết định sáng suốt cho xử lý. Chương trình giảng dạy thì sẽ bao gồm nhiều chủ đề liên quan đến những vấn đề toàn cầu hóa, tính bền vững, nhân quyền và biến đổi khí hậu. Các học sinh sẽ được khuyến khích phát triển quan điểm toàn cầu và xem xét tác động của các vấn đề toàn cầu đối với cộng đồng địa phương. Và khóa học được đánh giá thông qua bài kiểm tra viết và 2 thành phần bài thi bài học bao gồm những nghiên cứu và trình bày về một vấn đề toàn cầu dưới dạng dự án nhóm. Và phần thứ 2 của bài khóa học thì sẽ bao gồm một báo cáo cá nhân bao gồm 2.000 từ là bài viết luận nghiên cứu của học sinh, và trên màn hình là hình ảnh của những hoạt động là các bạn học sinh dự trong môn viễn cảnh toàn cầu dưới dạng dự án nhóm. Okay, so let's talk about A-Level Global Perspectives and Research. That builds upon the foundational knowledge gained in the IGCSE course. The course is designed to help students develop a deeper understanding of global issues, their interconnectedness, and their impact on local communities. The curriculum covers a range of topics linked to current global issues in the world today. Nghiên cứu về môn quan điểm toàn cầu, viễn cảnh toàn cầu cấp độ A-Level sẽ được xây dựng dựa trên kiến thức nền tảng thu được trong khóa học quan điểm toàn cầu của Cambridge IGCSE. Khóa học này được thiết kế để giúp các bạn học sinh phát triển hiểu biết sâu sắc hơn về các vấn đề toàn cầu cũng như sự liên kết và tác động của chúng đối với cộng đồng của mình. Chương trình giảng dạy sẽ bao gồm các chủ đề liên quan đến các vấn đề nóng hổi toàn cầu hiện nay. The course is assessed over 2 years. In the first year, there will be a writing exam and 2 coursework components, which involve researching and presenting a global issue, writing a reflective essays, and then also an individual report, which is up to 2,000 words, exploring different perspectives on chosen topics. The final component to this course is component 4. This is assessed in the second year of the course, and the students have to undertake independent research on the topic of their own choice.
They devise and develop a research question. The research report is up to 5,000 words. Khóa học môn viễn cảnh toàn cầu sẽ được đánh giá trong suốt quá trình học tập trong 2 năm. Trong năm đầu tiên thì sẽ có một bài kiểm tra viết và 2 đầu điểm nhỏ khác bao gồm việc nghiên cứu và trình bày một vấn đề liên quan đến vấn đề xã hội toàn cầu và viết một bài luận phản ánh và một báo cáo cá nhân và độ dài là 2.000 từ để khám phá các quan điểm khác nhau về chủ đề mà học sinh đã lựa chọn. Và bài đánh giá cuối cùng của khóa học sẽ là bài thi số 4. Bài thi này sẽ được đánh giá vào năm thứ 2 của khóa học và các bạn học sinh sẽ phải thực hiện nghiên cứu độc lập về chủ đề mà các em tự lựa chọn và các em sẽ phải phát triển những câu hỏi, nghiên cứu và đưa ra những thông tin để hoàn thành bài nghiên cứu của mình. Sau đó sẽ viết báo cáo và bài báo cáo sẽ là các nghiên cứu. Okay, so finally, the subject is widely recognised by universities and employers as a valuable addition to a student's academic portfolio, as it develops critical thinking, research, presentation skills, as well as a deeper understanding of global issues. Students who complete the course are well prepared for further study in fields such as international relations, global studies and development studies. Môn viễn cảnh toàn cầu thì được các trường đại học và cả các nhà tuyển dụng công nhận rộng rãi là một kiến thức kỹ năng bổ sung có giá trị cho học sinh, sinh viên và người lao động vì nó giúp các em phát triển các kỹ năng tư duy, phản biện, nghiên cứu và thuyết trình cũng như cho thấy được sự hiểu biết sâu sắc về các vấn đề toàn cầu. Những học sinh hoàn thành khóa học viễn cảnh toàn cầu sẽ được chuẩn bị thật tốt để học sâu hơn trong các lĩnh vực liên quan đến quan hệ quốc tế, nghiên cứu toàn cầu và nghiên cứu phát triển. Good morning, everyone. Today I'm excited to share a brief overview of the IGCSE and A-Level studies A-Level business and economic subjects here at JIS. Xin chào quý vị phụ huynh, ngày hôm nay thì thầy Daniel sẽ là đại diện của trường để chia sẻ tổng quan ngắn gọn về chương trình học IGCSE và A-Level môn kinh doanh học tại Trường Quốc Nhật Bản. So I'd like to start with IGCSE business studies. At the IGCSE level, business studies provides a foundational understanding of the business world. It covers key concepts such as business operations, marketing, finance, and human resources. Students develop critical thinking skills and a practical understanding of how businesses function. Ở cấp độ đầu tiên thì thầy Daniel xin chia sẻ về chương trình học IGCSE trước. Ở cấp độ này thì môn kinh doanh học sẽ cung cấp các kiến thức nền tảng về thế giới kinh doanh, bao gồm các khái niệm chính như hoạt động kinh doanh, tiếp thị, tài chính và nhân sự đối cho học sinh. Các em học sinh sẽ được phát triển kỹ năng tư duy phản biện và hiểu biết thực tế về cách thức hoạt động của người dân. IGCSE Economics is a new subject that we're introducing to JIS, which is very exciting for the students. This subject introduces students to the principles of economics, covering topics like supply and demand, market structures, and global economic issues. It fosters analytical thinking, helping students understand the difficulties of economic systems. Về môn IGCSE kinh tế học thì đây là một môn học mới mà nhà trường và các em học sinh đều rất áo ước và chờ đợi trong năm tới. Và môn học kinh tế học này sẽ giới thiệu cho các em học sinh về những nguyên tắc kinh tế bao gồm về các chủ đề như nguồn cung và cầu, cấu trúc thị trường và các vấn đề kinh doanh toàn cầu, sẽ giúp các em phát triển được tư duy phân tích và hiểu về sự phức tạp của hệ thống kinh tế hiện nay. I'll move on to A-Level. So A-Level Business Studies is quite similar to IGCSE with the content. However, students are required to engage with the content on a deeper level through skills such as analysis and making judgments. This differs to IGCSE, which is more knowledge-based. Việc tiếp theo đó chính là môn kinh doanh học ở cấp độ A-Level. Môn kinh doanh học ở cấp độ A-Level thì khá giống với ở cấp độ IGCSE về nội dung. Tuy nhiên thì các em học sinh sẽ được yêu cầu tiếp cận nội dung học tập ở một mức độ sâu hơn thông qua các kỹ năng phân tích và đưa ra phán đoán của mình. Và điểm khác đó chính là kiến thức sẽ rộng và sâu hơn nhiều so với IGCSE. Moving on to grade 12 business studies, the students go deeper into strategic management,
organizational behavior in global business environments. It gives students advanced knowledge, which is reflective of the content of many first-year business-related bachelor courses at university. Và nếu học sinh tiếp tục học lên môn kinh doanh học ở trình độ A-Level ở lớp 12 thì môn học sẽ giúp các em có kiến thức sâu hơn về việc quản lý chiến lược và thông tin về hành vi tổ chức của nhân sự cũng như môi trường kinh doanh toàn cầu. Và môn học này sẽ trang bị cho các em kiến thức nâng cao khả năng nội dung trong nhiều khóa học liên quan đến những sẽ được học trong môn kinh doanh học như bậc đại học ở môn chính thức. For A-Level Economics, this builds on IGCSE foundations, exploring macro and microeconomics in more detail. It helps students develop their analytical skills, helping them to understand economic trends, policies, and their impact on society. Về môn kinh tế học cấp độ A-Level thì sẽ được xây dựng và học tập dựa trên nền tảng kiến thức của cấp độ IGCSE và khám phá về những kiến thức kinh tế vĩ mô và vi mô một cách chi tiết cụ thể hơn nhiều. Và nó sẽ giúp trau dồi kỹ năng phân tích và cho phép các bạn học sinh hiểu rõ hơn về các xu hướng, chính sách kinh tế và tác động chung của những chính sách này về xã hội. And just quickly, I'd like to talk about the advantages of studying these two subjects, business and economics. The first two advantages is these subjects provide students with versatility. They give the students a versatile skill set which is applicable across various industries and jobs, from finance and marketing to entrepreneurship and government positions such as public policy. It also helps students with their critical thinking skills. Business and economics is vital for problem solving and decision making, essential traits in any professional setting. Tiếp theo thì thầy Daniel sẽ được trình bày về một số những ưu điểm trong việc lựa chọn môn học kinh doanh học là một trong những môn học chính để chuẩn bị cho nghề nghiệp trong tương lai. Đó chính là môn học này sẽ mang đến tính linh hoạt và sẽ cung cấp được những kỹ năng có thể áp dụng được trong nhiều ngành nghề khác nhau, từ tài chính đến tiếp cận kinh doanh và chính sách công, cũng như là sẽ giúp các em, ưu điểm thứ hai là giúp các em phát triển được tư duy phản biện. Môn kinh doanh và kinh tế học sẽ trau dồi kỹ năng tư duy phản biện, và đây là một kỹ năng quan trọng để giải quyết những vấn đề và đưa ra các quyết định trong cuộc sống cũng như là trong cuộc đời mà các em lựa chọn trong đời cho mình. And the final two advantages, it gives students a global perspective in an increasingly interconnected world. Understanding global economic forces and business dynamics helps students as valuable assets in any international career opportunities. And these two courses also help students develop entrepreneurial skills. Whether students aspire to start their own business or contribute to existing businesses, these subjects help develop the entrepreneurial mindset needed for success. Ưu điểm tiếp theo của việc lựa chọn môn kinh doanh học kinh tế học đó chính là nó sẽ tiếp được hướng lên con đường toàn cầu. Và như quý vị biết thì trong thế giới ngày nay thì các quốc gia trên thế giới càng ngày càng kết nối chặt chẽ với nhau, nên việc hiểu rõ về các nền kinh tế toàn cầu và tác động của nó sẽ giúp các bạn học sinh có lượng kiến thức quý giá hơn trong các nghề nghiệp sau này trong môi trường làm việc quốc tế. Và cũng môn học cũng sẽ xây dựng được kỹ năng kinh doanh cho các bạn học sinh, và để giúp các bạn có thể có kỹ năng trong việc có thể sau này là tương lai sẽ phát triển những công việc kinh doanh của riêng mình hoặc đóng góp vào các doanh nghiệp mà các bạn học sinh sẽ có thể I'd like to pass you on to Tom. He is studying the AS Level Business Studies course currently. Ở đây thì bạn Tom sẽ chia sẻ thông tin về mình và bạn Tom So I would love to share my experience about the business studies. The business studies is one of the most active classrooms that I've ever experienced. It is student-centered, which focus heavily on the communication between teachers and students. And JIS also sometimes offers trips visiting real businesses, help us giving us chance to observe real business activities. Bạn sẽ chia sẻ về kinh nghiệm và trải nghiệm về môn kinh tế học của bạn cá nhân bạn ở trường quốc tế Nhật Bản. Thì tại trường quốc tế Nhật Bản trong môn kinh doanh học, học sinh sẽ là trung tâm của môn học, và việc giao tiếp giữa giáo viên và học sinh là
một yếu tố hết sức quan trọng là các em được trao rất nhiều cơ hội để có thể thực hiện và thực hành kiến thức môn kinh doanh học của bản thân mình được. In the first ever IGCSE exam, 75% of business learners in JIS has successfully passed. And that made me very curious. How did he do that? What's their learning method? Therefore, I did a primary research and found the things that all good students they have in common. In the learning method, first, the vocabulary. Business vocabulary is very unfamiliar due to its difficulties to apply to real business context. Therefore, many of them, they chose to write down what they remember from the class into a blank paper, and then compare it to the textbook and record every week. That's very impressive. The second method that many of them use is the teaching method. By pretending to teach somebody in imagination, and they said that it could help them to understand the business structure and new concept better. Trong kỳ thi IGCSE đầu tiên thì 75% số bạn học sinh đã thành công vượt qua kỳ thi một cách xuất sắc, và điều đấy đã làm cho con cảm thấy rất là tò mò về cách học của các bạn ý, làm thế nào mà các bạn ý có thể đạt được những cái số điểm đáng tự hào như vậy. Thì con đã làm một bài khảo sát và con nhận ra có rất nhiều bạn học sinh xuất sắc, các bạn đã làm theo những phương pháp học tập khác nhau. Ví dụ phương pháp đầu tiên là về phần từ vựng của kinh doanh. Từ vựng của môn kinh doanh là cực kỳ khó và nó không hề dễ dàng cho học sinh mới học khi mà nó là những từ ngữ chuyên ngành. Vì vậy nên rất nhiều bạn đã chọn viết tất cả những gì bạn nhớ được trên lớp ra một tờ giấy trắng, sau đó so sánh nó với quyển sách các bạn đã học, và các bạn làm như thế để cố gắng ghi nhớ hàng tuần một. Cách thứ hai mà các bạn đã xài đó chính là cách tự dạy bản thân. Đó là tưởng tượng ra một người khác trong đầu, sau đó là dạy người đó. Như thế thì các bạn đã chia sẻ là các bạn có thể học được những kiến thức mới, những cái cấu trúc mới của môn kinh doanh một cách dễ dàng hơn. And of course, business study gives you opportunity to apply to finance-related courses in university. But believe me, even if you don't plan to, it will still benefit your future. I believe that many people would have an independent life during or after university, and therefore your personal finance management skill is really important. So, dear students, embrace this subject, study it meticulously, and watch it transform your future. Studying at university benefits both business and non-business related students. Tất nhiên là cái môn kinh doanh này thì nó sẽ giúp đỡ các bạn rất nhiều nếu như mà các bạn có ý định học những cái môn học mà liên quan đến kinh doanh hoặc là tài chính trong đại học. Nhưng mà kể cả cái việc mà các bạn không định học những cái môn đấy thì môn kinh doanh nó vẫn có thể giúp ích cho tương lai của các bạn rất nhiều. Con tin rằng rất nhiều bạn học sinh sẽ có một cuộc sống độc lập, sống một mình rời xa bố mẹ ở trong quá trình hoặc là sau khi quá trình học đại học. Và như thế thì kỹ năng quản lý tài chính cá nhân là rất là quan trọng, và cái điều đấy các bạn có thể học được rất tốt ở cái môn kinh doanh này. Vậy nên là các bạn học sinh nếu như mà có ý định học kinh doanh thì xin chào đón với JIS. Cảm ơn. So good morning everyone. Thank you for coming today. Welcome to DMD. Cambridge International JIS and A-Level Digital Media and Design allows learners to explore a range of processes and techniques in digital media and design through flexible course design covering digital photography, moving image, game design, mobile and multimedia application. So the syllabus will help students to develop awareness of the world of digital media and design. Develop learners' creative process and their ability to critically evaluate their work, problem creatively. And it also expands learner knowledge of digital media by exploring different designer, process, and concepts. It also prepares learners for further study and to work in a collaborative industry. Thưa quý vị phụ huynh, môn học truyền thông số và thiết kế ở trình độ JIS và A-Level sẽ cho phép các bạn học sinh khám phá nhiều quy trình và kỹ thuật trong phương tiện kỹ thuật truyền thông số qua khóa học bao gồm các chủ đề như nhiếp ảnh, phim, hoạt hình,
thiết kế trò chơi và ứng dụng di động đa phương tiện. Lộ trình học sẽ giúp các bạn học sinh có thể xác nhận được và phát triển nhận thức về thế giới truyền thông kỹ thuật số thiết kế, cũng như phát triển sự sáng tạo của các em học sinh và khả năng đánh giá nghiêm túc về công việc của mình, cũng như khuyến khích học sinh kết hợp các phương pháp kỹ thuật đổi mới và giải quyết vấn đề một cách sáng tạo. Đồng thời cũng giúp mở rộng kiến thức của các em học sinh về phương tiện kỹ thuật số bằng cách khám phá thiết kế quy trình và khái niệm khác nhau trong môn học, và nó sẽ giúp chuẩn bị cho các em những kỹ năng cần thiết để làm việc trong môi trường kỹ thuật số. The course is designed to be complete over a span of 2 years. In the first year, students will focus on component 1, which involves creating a portfolio where they can develop their own digital projects such as film, documentary, game, animation, or mobile apps. Additionally, they will also work on component 2, which is an externally set assignment and a 10-hour exam. Môn học truyền thông và kỹ thuật số sẽ được thiết kế để hoàn thành trong khoảng thời gian học là 2 năm. Trong năm học đầu tiên thì các em học sinh sẽ tập trung vào bài tập số 1, bao gồm việc sáng tạo các tác phẩm nghệ thuật cá nhân để có thể phát triển dự án kỹ thuật số của riêng mình, như là dự án phim hoặc phim tài liệu, hoặc trò chơi, hoặc hoạt hình và các ứng dụng di động. Ngoài ra thì các em cũng sẽ có phải hoàn thành phần bài tập số 2 là bài viết và bài thi thực hành kéo dài 10 tiếng. The final component of this course is component 3. It's undertaken in the second year. During this time, students were engaged in their own personal investigation, building up upon their knowledge and skill. This subject holds significant recognition from universities and employers. It provides students with valuable attribution for their academic portfolio, including critical thinking, research capability, presentation skill, and profound understanding of the digital world. Và trong học phần bài thi cuối cùng của khóa học là học phần 3, học sinh sẽ được thực hiện vào năm học thứ 2 của chương trình học. Trong thời gian này, các bạn học sinh sẽ hoàn thiện dự án nghiên cứu cá nhân của riêng mình và xây dựng kiến thức và kỹ năng. Môn thiết kế truyền thông kỹ thuật số được công nhận bởi các nhiều trường đại học danh tiếng và được các nhà tuyển dụng săn đón, thì mang đến cho các em sinh viên học sinh những kỹ năng có giá trị cao cho xã hội, bao gồm cả tư duy phản biện cũng như là khả năng nghiên cứu thuyết trình và hiểu biết sâu sắc về kỹ năng cũng như là thế giới kỹ thuật số đặc biệt. So we are going to showcase some of the media and design coursework of students in the first semester. Là những slide trình chiếu của các bạn học sinh đã hoàn thành trong kỳ học kỳ 1 vừa rồi trong môn truyền thông và kỹ thuật số. Say something about the project, please. So here's our game design project, and as you can see, we have the UI and UX design, where like they design buttons and game assets. And also vừa rồi là hình ảnh về thiết kế game của các bạn học sinh và các bạn hoàn thành trong giờ học tại trường. Main screen. And here is the main screen. You can see the level up, the currency in game, the button, and some of the buttons. Và ở trên màn hình là hình ảnh của màn hình chính của game mà các bạn đã thiết kế với những tính năng mà các bạn đã thiết kế các tính năng bắt nút sử dụng cho người dùng. And here's the leveling screen. And here's the leveling screen. Và trên màn hình đang là những thiết kế của các level tiếp theo của game là do chính các bạn học sinh thiết kế. And here are the example of animation that were made by students. Sau đây là một số những hình ảnh và hình hành động được thiết kế bởi chính học sinh. And here's the clothing, and here are the clothing and character design of our game project. Trên bảng là trên màn hình đang là ví dụ về những trang phục
thiết kế cho nhân vật trong game. And here's the one spot illustration of Trên bảng đang là thiết kế về thiết kế cảnh cho game cũng như là câu chuyện của nó. And here are the characters and emotional study of the characters. Trong tiết học về nghiên cứu về cảm xúc của nhân vật thì các bạn học sinh cũng sẽ phải thiết kế những hình ảnh của và cảm xúc khác nhau để nhân vật trong game có thể thể hiện nhiều cảm xúc khác nhau. And here's the pose of the character. Cũng như là nhiều tư thế khác nhau mà các nhân vật trong game sẽ phải thể hiện. Một số ví dụ về trang phục. Another example of game screen. We have the opening screen. We have the login. We have the login and the starting screen. Those are the. Trên bảng vẫn là tiếp tục ví dụ về những màn hình mà sẽ được hiển thị ở trong ứng dụng game, sẽ có phần mở màn cũng như là phần đăng nhập. Thì tất cả những hình ảnh này thì đều sẽ được thiết kế và các bạn học sinh là sẽ đang học những nội dung như vậy. So this is the video game that they have developed. And the gameplay example of it. Vẫn là tiếp tục ví dụ về những thiết kế game mà các bạn đang học và thực hành trên lớp. Ngoài hình ảnh thì các bạn cũng có thực hành để chèn những âm thanh và ứng dụng những âm thanh và những âm thanh như vậy vào trong game của mình. Here's an example of our documentary. Bảng là ví dụ về một bộ phim tài liệu mà các bạn học sinh đã dựng. Tài liệu đây. We have our old Georgia, also known as the 36 Streets, is a historic neighborhood in Vietnam's capital city. It offers a captivating cultural experience filled with vibrant streets, ancient shops, religious sounds, and charming art. Không chọn video gì. Thank you. Okay. Yeah, sorry for some technical difficulties, and I think that's the end for our presentation. Yeah, thank you so much. Thank you so much. Vì lý do kỹ thuật nên là đây là phim phải được ở đây thì có được tên đây được. Em ơi, tí nữa chạy địa chỉ cả cái màn hình vào từ cái màn chơi game vừa nãy nữa. Cái màn chơi game vừa nãy trước cái này. Quay lại chị đi, rất là hay đấy. It offers a captivating cultural experience filled with vibrant streets, ancient shops, religious sounds, and charming architecture. Mình đứng lâu quá, ngại quá. So it was first time in Vietnam. So I was asked where I lived and my hostess, and everybody was just go to the old format because it was beautiful. First time in Asia, but first in Vietnam. And I feel like the people are very friendly, and I love the Vietnamese food. They have like everything like in the few streets. So you walk 1 minute and you have good authentic food. You have
không để bị mắc vào. So you can get everything you want. The famous was fascinated by the explosion and Hanoi. In fact, what was so-called cut, where each street of the village had shops and small factories and one One of the first cities they had. Này mấy tiếng rồi. Class of vegetables and fruits for use on this hammer happy holidays will be prints very colorful, shimmering and sensual faces from decorative lights featured in art. Hamza, also known as fashion. Everyone down the system will be activated by the calculus product. Thì họ phải bật lại cái video game đấy, nó lại tí nữa đã. Cô đứng đây, cô bảo họ rồi, họ tí họ bật lại thôi. Mình chỉ nói là đây là video game. You'll be able to find the ability of the One of the most popular food street in Yokohama is Dining Street, also known as the created by North India and savory delicious food in the lifestyle that gives authentic taste of Hanoi dishes. These are the most iconic streets in Yokohama. But aside from the streets, the market is located with food. At the same time, the king of the world, as well as the market is always traditional local market. The city says at the garden, the shop, you can find food. Sắp hết chưa? Quay hộ chị lại cái video game đấy. Để bỏ qua, bỏ qua, không lấy video game. Ra bảo bạn bỏ nói, bây giờ mọi người sẽ quay lại. Bây giờ con mời mọi người xem cái video game vào đấy đi. So next is our video is the video game examples. Giờ tí đó là cảm ơn mọi người đã đến và lắng nghe. Thanks everyone for your attention. Have a great day. Bye. Good morning. I'm pleased to be presenting our provision of IGCSE Science, A-Level Biology and A-Level Chemistry here at JIS. Thầy Jack xin phép được trình bày với phụ huynh về môn khoa học, cụ thể là về hóa học và sinh học của trình độ IGCSE và A-Level tại trường Quốc của Nhật Bản. Science is the understanding of the world around us, and IGCSE is the student's first step on gaining that understanding. Môn khoa học là tự hiểu biết về thế giới xung quanh và
Chương trình học IGCSE là khi học sinh sẽ đi bước đầu tiên trên hành trình hiểu biết về thế giới đó. They learn about the fundamentals of science so that they can apply them to the things that they see. And we have a scientific demonstration now to display that. And Sam is going to explain the science behind it. Các em học sinh sẽ được tìm hiểu về các nguyên tắc cơ bản của khoa học để có thể giải thích được những điều đang diễn ra xung quanh mình. Safely. So right now we're gonna do an experiment which is called the wash bottle, and here, just take a look. Thí nghiệm trên sân khấu sẽ được diễn ra với tên gọi là thí nghiệm khai nước. So when you pour the ethanol, which is a solution you can see on the stage, into the bottle, and when you shake it, the ethanol will turn into vapor, which means that it's turning from a liquid state to the gas state. Khi thứ ba đổ khí ethanol vào trong bình và khi lấp bình thì cồn ethanol trong bình sẽ bay hơi lên hơn. And when it's in the gas state, it will be mixed evenly with oxygen, and it will be burned more easier. Điều này đồng nghĩa với việc cồn sẽ được chuyển từ dạng lỏng sang dạng khí và sẽ bay hơi lên hơn. As you can see that the ethanol is burned really vigorously, and this is because it was in the gas state and mixed evenly with oxygen. Như quý vị thấy thì khí ethanol đã được đốt cháy nhanh và mạnh và được trộn lẫn với thoát ra ngoài và trộn lẫn với khí oxy sẽ trở nên cháy to hơn. Thank you, Sam. So IGCSE shows students how science is linked to the world around us, and it secures their foundation for further study. Students can then go on to study the sciences separately at A-Level, where we provide biology and chemistry. Môn học IGCSE khoa học thì cho thấy cho học sinh nhận thức được rằng các ngành khoa học đều được liên kết với nhau như thế nào, và nó sẽ đảm bảo được rằng các em có kiến thức nền tảng cho việc nghiên cứu sâu hơn sau này. Do đó thì sau đó học sinh có thể tiếp tục nghiên cứu các ngành khoa học riêng biệt và chuyên sâu hơn ở cấp độ cao hơn là A-Level. Chemistry is the study of chemical reactions, explaining how atoms combine and react. Students can study inorganic and organic chemistry, including the complex chemical processes that take place in living organisms. Môn hóa học là môn học nghiên cứu về các phản ứng hóa học và giải thích được cách các nguyên tử kết hợp và phản ứng với nhau. Các em học sinh sẽ nghiên cứu hóa học vô cơ và hữu cơ, bao gồm cả quá trình hóa học phức tạp diễn ra trong các sinh vật sống. Studying chemistry provides students with the option to move into careers such as medicine, pharmaceuticals, or the wide aspect of chemical engineering, all vital jobs for the future of society. Môn hóa học sẽ cung cấp cho các em học sinh cơ hội chuyển sang và học tiếp cao hơn trong các ngành như y học, hoặc hóa dược phẩm, hoặc các lĩnh vực kỹ thuật hóa học rộng hơn và chuẩn bị cho những công việc quan trọng trong tương lai của xã hội. A-Level biology allows students to explore the fundamentals of life. They delve into cellular chemistry and the biochemistry of life and begin to learn in depth the processes that sustain life, and also they learn about the genetic variety of all life on Earth. Trong môn
trong sinh học A-Level thì các em sẽ được khám phá những nguyên tắc cơ bản của sự sống, cũng như đi sâu vào hóa học tế bào và hóa sinh của sự sống. This is also useful in careers such as medicine and pharmaceuticals, but also opens up the option of studying biological sciences and environmental sciences, an invaluable industry to the future of the planet's health. Những kiến thức này sẽ rất hữu ích trong các ngành nghề đã liệt kê như y học hoặc hóa dược phẩm, và cũng mở ra triển vọng cho việc nghiên cứu sinh học và khoa học môi trường, và đây là một ngành nghề vô cùng vô giá và quan trọng trong sức khỏe tương lai của hành tinh chúng ta. As with all the sciences, students learn to apply theory to the things that they can see, providing explanations of reactions and examples. We're going to have another example now. Và giống như tất cả các môn khoa học khác, các em học sinh sẽ học thông qua việc áp dụng lý thuyết vào những thí nghiệm cụ thể hoặc những vật thể cụ thể mà các em nhìn thấy. Và sau đây sẽ là thí nghiệm thứ hai được giải thích, được biết đến là thí nghiệm trên cánh không. So now we're going to do another experiment, which is known as elephant toothpaste. Thí nghiệm kem đánh răng khổng lồ. So as you can see that Mr. Jack just added hydrogen peroxide, and this experiment will demonstrate the decomposition of hydrogen peroxide. Thầy Jack vừa đổ chất hóa học vào trong bình và thầy sẽ sử dụng kali iodide để chất khác để tăng chất cảm. Mr. Jack gonna use potassium iodide as a catalyst, and this will speed up the reaction, and the result should be creating a big foam. Và thí nghiệm thì cũng sẽ mang đến một lượng bọt khổng lồ và khá ấn tượng như là thí nghiệm của bộ này. Ready? Yeah. Students will learn this law specifically, and you will be able to explain the concept in this phenomenon by studying science IGCSE and A-Level. Và nếu các bạn học sinh tham dự học môn khoa học ở trình độ IGCSE và A-Level thì các bạn sẽ được thực hiện rất nhiều thí nghiệm thú vị như vậy và có thể giải thích được nguyên lý đằng sau của những thí nghiệm này. Thank you. Xin cảm ơn. Good morning, everyone, and it's great to see some familiar faces here and hopefully some new ones too. Xin được gửi chào tới quý phụ huynh, thầy Endo rất là vui vì được gặp những gương mặt thân quen ở đây và cũng hy vọng là có thêm nhiều gương mặt mới sẽ xuất hiện trong thời gian tới. I'd like to summarize now the full set of IGCSE and A-Level subjects that are on offer at JIS from this year onwards. Sau đây tôi sẽ tổng hợp đầy đủ về các môn học IGCSE và A-Level đang được giảng dạy trong năm học này và trong năm học tới tại Trường Quốc tế Nhật Bản. Where possible, we try to tailor the provisions of subjects to the various fields that students have shown interest in and aptitude for. Tại Trường Quốc tế Nhật Bản, chúng tôi luôn cố gắng điều chỉnh các quy định của môn học sao cho phù hợp với các lĩnh vực khác nhau mà các em học sinh thể hiện năng khiếu và sự quan tâm. We are proud of the offer of subjects that we have here at JIS, and we have every intention of continuing to grow and offer more subjects as the years progress. Và chúng tôi tự hào về việc cung cấp các môn học và các môn học sẽ có tại Trường Quốc tế Nhật Bản và mong muốn rằng sẽ ngày càng có thêm nhiều lựa chọn cho các em hơn nữa trong tương lai. When students progress through the IGCSE and A-Level program, they're completing an important step of their educational journey. Fully understanding this journey is only possible by understanding and discussing what comes next. Khi các em học sinh tiến xa hơn trong lộ trình học IGCSE và A-Level của mình, các em đang hoàn thành một bước quan trọng trong hành trình học tập và đây là
Và chỉ có thể khi các em hiểu đầy đủ về hành trình này thì các em mới có thể thảo luận về những lựa chọn tiếp theo trong tương lai. Every school offering Cambridge in Vietnam or certain other countries has to reconcile the 13-year Cambridge pathway with what can often be a more traditional 12-year educational program in the country where the program is being offered. Ở Việt Nam thì mỗi trường quốc tế dạy học với chương trình lộ trình Cambridge thì đều là phải cố gắng để kết hợp lộ trình 13 năm mà Cambridge đưa ra với chương trình giáo dục phổ thông 12 năm của Việt Nam. With a longer school year offered by JIS, we are able to make up some of this key time in order to maintain the amount of study time needed and also keep to that 12-year commitment of the Cambridge program. Ở trường quốc tế Nhật Bản, năm học của trường đưa ra sẽ dài hơn so với các trường khác trên địa bàn ở Việt Nam, và với thời lượng học dài hơn như vậy thì chúng tôi đảm bảo là sẽ có thể bù đắp cũng như là mang đến lượng kiến thức duy trì thời gian học tập cần thiết cho các em học sinh. As you can see in the graph here, some of our previous cohorts, our first 2 years, did a 1-year IGCSE. Và như quý vị có thể thấy ở trên màn hình là một số những thông tin về lộ trình học của năm trước thì các bạn đã học lộ trình học ngắn hơn. It is generally more standard to offer this IGCSE as in the space of 2 years because it's quite a rigorous and difficult program. Thông thường thì lộ trình học IGCSE sẽ diễn ra và kéo dài trong vòng 2 năm. We are transitioning towards offering that 2-year, and in the meantime, we're offering from year 9 onwards this year a 1.5-year IGCSE. Và chúng tôi đang hướng tới mục tiêu là chúng ta đưa đến lộ trình học IGCSE đầy đủ trong cả 2 năm học. For even though some schools do continue to offer IGCSE in 1 year, it is ultimately better to give students the time to process information. We have all the recommended guided study hours by Cambridge right from our the last 2 IGCSE cohorts. However, we would like to make sure that there's also that time to process as well. Và có thể một số trường thì đang cung cấp học chương trình IGCSE chỉ trong vòng 1 năm. Tuy nhiên thì ở trường quốc tế Nhật Bản chúng tôi đang hướng tới là sẽ giảng dạy chương trình IGCSE trong vòng 2 năm để các bạn học sinh có đủ thời gian để có thể tiếp thu đầy đủ những kiến thức thông tin cần thiết. So, I'd like to talk a little bit about A-level results and where students can go next. Tiếp theo thì thầy bây giờ xin chia sẻ về những kết quả chứng chỉ về A-level và những lựa chọn mà các bạn sinh có thể có với chứng chỉ này. A-level results allow for direct entry for students into many institutions throughout the world. Với chứng chỉ A-level, các bạn học sinh sẽ có thể sử dụng nó để ứng tuyển trực tiếp vào rất nhiều trường đại học khác nhau trên toàn thế giới. The A-level program is a UK system. However, it's internationally recognized and allows for entry into the majority of universities worldwide, either directly or through basically the qualifications being equivalent or higher than other qualifications that might normally be accepted. That depends on where the university is in the world. Chứng chỉ A-level là chứng chỉ do Vương Quốc Anh cung cấp, tuy nhiên đây là một chứng chỉ được công nhận trên toàn thế giới bởi nhiều trường đại học nổi tiếng, và ở một số tùy theo quy định của một số trường đại học thì chứng chỉ A-level này sẽ có giá trị tương đương hoặc cao hơn so với những chứng chỉ khác mà các bạn học sinh đạt được sau khi học hết cấp 3. With the right selection of subjects at A-level, some universities in the US even allow students to skip part of the undergraduate degree. Và với trong một số trường thì nếu các bạn học sinh lựa chọn môn học phù hợp và đúng thì một số trường đại học có thể cho phép các bạn học sinh không cần khi các bạn sử dụng chứng chỉ A-level này để thi lên đại học thì các trường đại học, một số trường đại học sẽ có thể cho phép các bạn học sinh bỏ qua bước học chương trình học dự bị. I'd like to provide some examples of how, some specific examples of how while the A-level is a UK qualification, it can be applied in the United States, which is a very common destination for Vietnamese students. Và chứng chỉ A-level thì cũng sẽ được công nhận rộng rãi tại các trường đại học tại Mỹ, và như vậy tôi được biết thì có rất nhiều gia đình như là học sinh Việt Nam thì sẽ lựa chọn ở Hoa Kỳ là một quốc gia mà sẽ tới để học chương trình giáo dục bậc cao. In some cases, such as Boston University, actually only 2 A-levels are required.
And what we can do with students is also look at other options such as a combination of A-level and AS level if they're not reaching the academic standards that we would like. So we do have pathways for students no matter their ability. Và ví dụ như là ở trường đại học Boston thì họ chỉ yêu cầu có 2 chứng chỉ của 2 môn học A-level thôi, thì học sinh có thể cân nhắc đến việc họ là kết hợp giữa cả chứng chỉ AS level và A-level. Nếu các bạn chưa học và đạt được đủ chứng chỉ A-level thì đó là một lộ trình mà các trường có thể thiết kế đưa ra để phù hợp với từng lựa chọn riêng của các em học sinh. So what we can see here is a very visual representation of all the institutions in the United States that accept A-level, and you can see that it's a very broadly accepted curriculum, even though this is a country where that is not as familiar with A-level. Và trên bảng là hình ảnh thể hiện sự công nhận rộng rãi của các trường đại học tại Hoa Kỳ với chứng chỉ A-level. More and more universities in Vietnam are able to accept A-levels. In addition, JIS is expanding its program to partner with some universities in Hanoi, offering university degrees issued by foreign universities. This provides some options for families who may not wish their child to study abroad, but still want that international degree. Ở Việt Nam thì ngày càng có nhiều các trường đại học quốc gia sử dụng và công nhận chứng chỉ A-level đã được coi là chuẩn mực để chấp nhận đầu vào và một số trường đại học, và trường JIS cũng đang cố gắng để có thể đạt được một số sự hợp tác với một số trường đại học để có thể lấy công nhận của họ thì họ chấp nhận chứng chỉ A-level để chấp nhận là họ đưa đến trường đại học. I will note that list is growing constantly. There's a lot of international universities that are very interested and continuing to develop partnerships with universities in Vietnam, and we're actively communicating with those universities as well. Trên bảng là danh sách các trường đại học tại Việt Nam có chấp nhận chứng chỉ A-level của Cambridge, và không chỉ các trường đại học Việt Nam này mà có rất nhiều trường đại học quốc tế trên địa bàn Việt Nam thì cũng có chấp nhận là sử dụng chứng chỉ A-level cũng là trên các trường. A-levels are increasingly recognized by universities in non-English speaking countries as well, as they're seen as a global benchmark of quality. This is able to be demonstrated through the large amount of Japanese universities that accept entrance through A-levels. Môn học A-level, chứng chỉ A-level thì ngày càng được các trường đại học ở các quốc gia không nói tiếng Anh công nhận thì được coi là chuẩn mực chất lượng toàn cầu. Điều này có thể được thể hiện thông qua số lượng lớn các trường đại học Nhật Bản đang chấp nhận chứng chỉ A-level. And we will continue to work with students to find the best individual pathway for them into higher education based on their interest, aptitude, and a variety of other factors. Và nhà trường sẽ tiếp tục phối hợp với học sinh để tìm ra lộ trình học tập cá nhân hóa tốt nhất cho các em và đưa bậc giáo dục trở lên là một quyết định để lựa chọn dựa trên sở thích, năng khiếu và định hướng cá nhân của các em. Earlier this year, we had Melvin Lim, the director of Cambridge for Southeast Asia, come to our school and present this information in more detail. I can see from the people taking photos out there that this is an area of interest to parents, so we will try to get him back at some point to deliver the full presentation. Và thầy Tây Đồ đã quan sát thấy khi có cái ảnh thông tin kiến thức này, thì cũng chia sẻ thêm là đầu năm nay thì nhà trường có đón tiếp thầy Melvin Lim. Thầy Melvin Lim là lớp vùng khu vực của chương trình quốc của Cambridge tại Việt Nam. Thầy đã tới trường vào đầu năm nay để chia sẻ rất là kỹ lưỡng về các trường đại học cũng như là tiêu chuẩn ứng tuyển của các trường đại học tại của chương trình Cambridge. Và nếu nhà phụ huynh có thể quan tâm thì nhà trường có thể cân nhắc đến việc mời thầy quay lại để chia sẻ. Thank you very much. Cảm ơn quý vị. Hello everyone. I'd like to share some details about the JIS Careers Program that the current grade 11s are taking part in and will continue to do so in grade 12. Thầy Daniel xin phép được chia sẻ về chương trình định hướng nghề nghiệp hướng nghiệp mà các bạn học sinh lớp 11 hiện đang tham gia và sẽ tiếp tục tham gia khi các bạn lên lớp 12 tại trường Quốc Anh. The goal of this program is to help students make informed study and career choices at the end of their schooling. Mục tiêu của chương trình hướng nghiệp này là sẽ giúp các em học sinh đưa ra lựa
chọn học tập và việc sản xuất vào cuối năm nay. So as you can see on the slide, there are 3 blocks. Students will choose one block. There are a small number of students who don't follow this exact, one of the 3 blocks on the slide. However, this applies to the majority of students. Quý vị có thể thấy ở trên màn hình đang là thông tin về 3 khối học và có thể là có một số các bạn học sinh sẽ không nhất thiết là sẽ lựa chọn đúng chính xác theo 3 khối học này. Tuy nhiên thì đây trên bảng là ví dụ về khối học phổ biến nhất đối với các học sinh lựa chọn. So I'll start with block A, Art and Design, Mathematics and Digital Media and Design. This block is tailored for students with a passion for the arts and a keen interest in technology. The integration of mathematics reinforces problem-solving skills, a crucial asset in a variety of professions. Students exploring this block could find themselves well-suited for professions such as graphic design, web development and animation. Trước hết thì thầy xin phép được trình bày về khối ngành mỹ thuật thiết kế, toán học, truyền thông và kỹ thuật số trước. Thì khối ngành này được thiết kế cho những các bạn học sinh có đam mê về nghệ thuật và quan tâm sâu sắc đến công nghệ. Sự tích hợp của toán học sẽ củng cố các kỹ năng giải quyết vấn đề. Ở đây là kỹ năng mà sẽ được cần thiết trong nhiều ngành nghề khác nhau. Các em học sinh sẽ được khám phá để tìm ra được sự phù hợp với các ngành nghề như có thể là thiết kế đồ họa, phát triển website, thiết kế phim hoạt hình hoặc các lĩnh vực mới nổi ở đây, ví dụ như là lĩnh vực trải nghiệm người dùng. For Block B, Business Studies, Mathematics and Global Perspectives. For aspiring business leaders and entrepreneurs, this block provides a solid foundation. Business Studies equips students with essential knowledge with the inclusion of mathematics to sharpen their analytical skills. Global Perspectives ensures a well-rounded understanding of global markets and socio-economic factors. Students may find their calling in fields such as finance, marketing, international relations, or business management. Đối với khối B là khối tư duy kinh doanh, toán học và các quan điểm toàn cầu, kỹ thuật toàn cầu. Thì đối với các lãnh đạo doanh nghiệp thì khối học này sẽ cung cấp những kiến thức nền tảng vững chắc cho các em học sinh có quan tâm tới môn kinh doanh cũng như là ngành nghề kinh doanh và sẽ cho những kiến thức cần thiết và đưa có khả năng toán để giúp các em và rèn luyện strategic phân tích của mình. Môn quan điểm kỹ thuật toàn cầu sẽ giúp là để có sự hiểu biết và kiến thức toàn diện về thị trường toàn cầu và cả yếu tố kinh tế xã hội. Block C, Chemistry, Mathematics and Biology. This block caters to the scientifically curious, laying the groundwork for careers in fields such as medicine, pharmacology, biochemistry or environmental science. The combination of chemistry, mathematics and biology opens doors to a number of STEM professions, STEM meaning science, technology, engineering and mathematics. Đối với khối C bao gồm môn toán học và sinh học, khối ngành này thì sẽ phù hợp với những bạn học sinh mà có đam mê về khoa học và có ước mơ theo đuổi các ngành nghề như y học, dược lý, hóa sinh hoặc khoa học môi trường. Sự kết hợp giữa ba môn toán, hóa và sinh sẽ mở ra những cơ hội về nghề nghiệp trong các ngành nghề như khoa học công nghệ, kỹ thuật, toán học hay còn gọi là STEM. To give you an example of some activities that we do in the careers program, I'll start with the first two. We have career exploration workshops. We invite professionals from various fields to share insights about their careers, to discuss industry trends, and provide guidance on educational paths. The second activity, college and career fairs. We organise events where students can interact with representatives from colleges, universities, and different industries to explore post-secondary options. Một số ví dụ về các hoạt động mà các bạn học sinh sẽ được tham gia trong chương trình học hướng nghiệp trong khối trung học, đó chính là hội thảo khám phá nghề nghiệp. Trong hội thảo này, một số chuyên gia từ nhiều lĩnh vực khác nhau sẽ được mời tới để tham dự và chia sẻ những hiểu biết về nghề nghiệp của mình, cải thiện và thảo luận về các xu hướng của ngành nghề và đưa ra hướng dẫn để con đường lộ trình học tập mà các bạn học sinh có thể học để có thể theo đuổi được ngành nghề đó. Thứ hai đó chính là hỗ trợ về đại học cũng như là hỗ trợ nghề nghiệp
tổ chức các sự kiện như vậy thì các bạn học sinh có thể có sự tương tác với đại diện từ các trường cao đẳng, đại học, từ các khối ngành khác nhau để khám phá lựa chọn phù hợp cho mình sau khi học hết bậc trung học. Two activities that we intend to do in the careers program include mock interviews. This helps students develop essential interview skills conducted by professionals from the community, as well as resume building workshops to guide students in crafting effective resumes and cover letters to help them prepare for the job application process. Một những ví dụ khác về các hoạt động mà các học sinh có thể tham gia là những buổi phỏng vấn thử, phỏng vấn mô phỏng để giúp các em phát triển những kỹ năng thiết yếu về để tham dự các buổi phỏng vấn do các chuyên gia cũng như là các thầy cô thiết kế. Tiếp theo đó chính là các bạn học sinh có thể tham dự vào những hội thảo để xây dựng sơ yếu lý lịch của mình, và trong những buổi này thì các bạn học sinh sẽ được hướng dẫn cách viết và tạo ra sơ yếu lý lịch và viết thư giới thiệu thư xin việc hiệu quả để chuẩn bị cho quá trình ứng tuyển vào nghề cũng như là thực hiện. Thank you very much. Cảm ơn quý vị.